Hello, xin chào các bạn. Xin chào các bạn đến với kênh nhạc lý cơ bản của mình. Hôm nay thì mình làm video này muốn gửi tới các bạn bộ môn nhạc lý cơ bản. Vâng. Và để không mất nhiều thời gian nữa, mình sẽ đi vào bài luôn nhé. Trước tiên thì video này mình làm ra thì để cho những bạn nào mà chưa biết về nhạc lý, hoặc là những bạn nào đã biết cơ bản, thì các bạn cũng có thể xem video của mình để có thể là biết thêm được những cái kiến thức mà các bạn còn thiếu chẳng hạn. Hoặc là những bạn nào mà đã nắm được nhạc lý rồi thì cũng có thể xem để có thể góp ý cho mình những chỗ nào mà sai hoặc là thiếu sót để mình có thể bổ sung thêm. Ok. Trước tiên vào bài thì đầu tiên thì mình xin giới thiệu qua một chút về cái phần mềm mình sử dụng trong bài, đó là phần mềm Encore. Thì phần mềm này mình sẽ để link ở dưới phần mô tả cho các bạn nhé. Tại sao mình lại dùng phần mềm Encore để mình giảng dạy trên cái bài giảng của mình? Vì thực ra thì như mình thấy thì cái phần mềm Encore này thì cái giao diện của nó cũng rất là dễ nhìn, nó rất là dễ sử dụng. Đấy, thì mình có thể dùng nó để giảng dạy trên này luôn. Đối với những bạn nào mà không dùng máy tính thì các bạn có thể tải trên điện thoại. Trên điện thoại cũng có một số phần mềm để soạn thảo nhạc lý, thì bạn có thể tìm ở trên đó về. Còn những bạn nào mà không dùng máy tính, cũng không dùng điện thoại, thì các bạn có thể ra những cái thư viện ở gần những trường nghệ thuật để các bạn có thể mua cái quyển vở, gọi là vở ghi chép nhạc lý, quyển vở ghi chép nhạc ấy. Đấy, thì ở trong quyển vở đó thì nó sẽ có kẻ cho chúng ta sẵn 5 dòng kẻ rồi, thì các bạn chỉ việc mua về và sử dụng thôi. Còn những bạn nào mà không có khả năng mua được quyển vở chép nhạc lý, ví dụ như các bạn ở xa chẳng hạn, các bạn không gần các trường nghệ thuật, thì các bạn cũng có thể mua một quyển vở ô ly về như ngày xưa chúng ta hay làm ấy. Ngày xưa thì mình hay là có kiểu là lấy thước kẻ, sau đó mình dùng bút chì mình kẻ 5 dòng kẻ ra, sau đó mình chép nhạc vào đó. Đấy, thì các bạn cũng có thể dùng cách đấy được. Đấy. Còn đây là mình đang dạy cho những bạn nào mà có sử dụng cái phần mềm Encore này trên máy tính. Đấy, hoặc các bạn cũng có thể dùng các phương pháp như mình vừa nói thì cũng được, không sao cả. Đấy, miễn là chúng ta có thể có 5 dòng kẻ để làm việc. Đấy. Đấy, đầu tiên là chúng ta sẽ vào bài đầu tiên nhé. Thì mình bài này mình sẽ giới thiệu cho các bạn những cái gì mà rất là chi tiết, mà nó rất là cơ bản nhất về nhạc lý. Đấy, đây mình sẽ bắt đầu lại từ đầu. Thì đây là cái giao diện của phần mềm Encore các bạn nhé. Đấy, để đầu tiên các bạn sau khi cài đặt xong thì nó sẽ có giao diện như thế này, chúng ta bật lên nó sẽ giao diện như thế này. Còn bạn nào không muốn dùng phần mềm Encore có thể dùng phần mềm khác, ví dụ như Sibelius chẳng hạn, hoặc là những cái phần mềm, có rất nhiều phần mềm chép nhạc khác. Đấy, thì các bạn có thể sử dụng. Đấy. Trước tiên mình vào đây là cái giao diện của Encore, thì mình sẽ bấm vào file này, thì các bạn bấm vào file, các bạn chọn new nha các bạn nhé. Đầu tiên thì mặc định nó sẽ để như này, nó sẽ để chỗ này là piano này, còn nữa chúng ta sẽ soạn cho piano, các bạn hiểu không? Đấy, thì các bạn chuyển nó về single stage là chúng ta sẽ soạn thảo cái khu nhạc đơn, chứ không phải là soạn cho piano. Thì bên này nó sẽ có 3 thông số. Đấy, thông số thứ nhất đó là stage per system, có nghĩa là mỗi một cái khu nhạc này sẽ có một khu nhạc đơn hay là một khu nhạc đôi. Nếu các bạn để chỗ này là 2 ấy, thì các bạn có thể soạn thảo cho piano cả tay trái tay phải, như chỗ này chúng ta chỉ để là 1 thôi nhé. System per page, chỗ này là sẽ mấy khu nhạc, trên một cái bản nhạc đấy sẽ có mấy khu nhạc, thì chỗ này chúng ta sẽ để lúc đầu chúng ta sẽ để là 1 thôi nhé. Tí sau mình sẽ có gì mình sẽ chỉnh sửa.
Đấy, measure per system có nghĩa là số ô nhịp trong một cái khuôn đấy là 3, sẽ để 3 nhé, 3 hoặc 2 cũng được. Chỗ này mình lấy ví dụ là 3. Các bạn sau khi xong thì các bạn nhấn vào create để tạo nhé. Đấy, bây giờ mình cho to lên. Đấy, thì khi mà tạo xong nó sẽ như thế này. Bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Thì đầu tiên khi mà các bạn nghe một bài hát chẳng hạn, các bạn cảm thấy ôi cái bài này hay thế, mình thích cái bài này mà mình muốn học hát theo. Đấy, thì tất nhiên các bạn cũng có thể khi mà nghe một bản nhạc các bạn thấy có thể hát theo, có nghĩa là mình có thể hát theo mà không cần nhìn bản nhạc chẳng hạn, các bạn cũng có thể ok hát theo gì. Nhưng nếu mà ví dụ bạn nào mà muốn học về nhạc lý căn bản thì mình có thể hiểu chi tiết hơn về bản nhạc nó như thế nào thì các bạn có thể lên mạng các bạn tìm bản nhạc đấy. Nhưng mà khi mà tìm bản nhạc ra rồi ấy, thì mình phải biết là trong cái bản nhạc đấy nó có chứa những cái gì, làm sao để có thể sử dụng được cái bản nhạc đấy. Đấy, bởi vì khi mình nắm được cái bản nhạc đấy thì mình sẽ có những cái kiến thức rất là bổ ích, mình có thể làm được nhiều việc khác nữa, không chỉ là các bạn có thể hát được một bản nhạc đâu, mà có thể sau này các bạn có kiến thức âm nhạc để các bạn ví dụ như là hòa âm về phối khí chẳng hạn, những công việc liên quan đến âm nhạc. Đấy, bắt đầu nhé. Vào đầu tiên thì khi mà một bản nhạc thì nó sẽ, đây là mình ví dụ đây là một khuôn nhạc. Trong bản nhạc nó có thể có nhiều khuôn nhạc. Đấy, nhưng đây chỉ là mình chỉ lấy ví dụ một khuôn này cho các bạn để các bạn làm quen. Đấy, bắt đầu nhé. Thì ngoài một bản nhạc thì tất nhiên lúc đầu nó sẽ phải có cái tiêu đề ở trên này. Đấy, tên bản nhạc trên này thì cái đấy tất nhiên là các bạn sẽ biết rồi, cái đấy mình không cần nói nữa. Tên bản nhạc và tác giả ở góc phải này. Đấy, những cái chúng ta quan tâm là nhạc lý 5 dòng kẻ này đã. Thì đầu tiên các bạn nhìn đây là một cái khuôn nhạc. Cái đầu tiên các bạn cần nắm được cho mình đây là một khuôn nhạc. Các bạn nhìn đây các bạn đây biết rồi, đây là một cái khuôn nhạc các bạn nhé. Rồi, chúng ta sẽ đi vào luôn thành phần đầu tiên. Đây cái chỗ cái mình bôi đen đây này. Đây. Thì cái thành phần đầu tiên này mình giới thiệu cho các bạn đây là khóa nhạc. Khóa nhạc nha, các bạn nhớ vào. Đây là khóa nhạc. Thì cái ký hiệu này người ta gọi là khóa son. Ký hiệu này gọi là khóa son. Tại sao gọi là khóa son? Thì các bạn để ý nhé. Cái chỗ cái bụng của nốt nhạc này, cái phần to dưới này. Đây. Đấy, cái bụng này thì nó sẽ nằm chính giữa, nó bao chính giữa cái dòng kẻ thứ hai này. Dòng kẻ thứ hai này là dòng kẻ của nốt son các bạn nhé. Nốt son sẽ nằm trên dòng kẻ thứ hai, nên là mình sẽ gọi đây là khóa son nhé các bạn nhé. Đấy, nên là khi mà nhìn vào một cái bản nhạc thì các bạn nhìn thấy cái ký hiệu này, các bạn biết ngay là đây là khóa son. Đấy, khóa son. Thì cái bài đầu tiên này mình chỉ cần các bạn nắm được là nhận biết được cái ký hiệu đấy nó gọi là gì. Mình chỉ cần các bạn nhận biết được cái thành phần. Đấy. Tiếp theo nhé, thì mình sẽ đi tiếp theo, thành phần tiếp theo là hóa biểu. Hóa biểu đây mình sẽ giới thiệu các bạn. Các bạn để ý cái khóa son này nhé, thì đằng sau khóa son nó sẽ là một cái khoảng trống ở giữa này này. Cái khoảng trống ở giữa khóa son với lại cái 2 số 44 này này. Thì chỗ này nó sẽ có một cái gọi là hóa biểu. Đây mình sẽ ví dụ cho các bạn đây. Cái này hiện nay nó đang hóa biểu, nó là không có dấu gì cả. Đây ví dụ mình thêm vào một dấu thăng đây chẳng hạn. Đấy. Thì đây gọi là hóa biểu các bạn nhé. Cái này gọi là hóa biểu. Hóa biểu để làm gì? Hóa biểu khi các bạn nhìn vào hóa biểu này, các bạn sẽ biết cái bản nhạc này nó là thuộc giọng gì, hay nói một cách dễ hiểu hơn nữa đó là bản nhạc này thuộc tông gì. Bởi vì khi các bạn chơi một bản nhạc các bạn phải biết đấy là bài đấy nằm ở tông gì. Đấy, để các bạn chơi cho nó đúng. Đấy, thì đây có một dấu thăng này thì cái bài này sẽ nằm ở tông gì đấy chẳng hạn. Một dấu thăng nó sẽ là tông gì. Ví dụ thế. Đấy, như vừa nãy thì mình có nói là thì đây các bạn ý nhá. Cái dấu thăng này nó nằm ở giữa cái khóa son này với lại nhịp 44 này. Đấy, thì đây là hóa biểu các bạn nhé. Các bạn nhớ cho mình đây là gọi là hóa biểu. Đấy, thì lúc nãy là chỗ này là không có dấu gì cả. Đấy, như thế này là không có dấu. Thì nhưng các bạn vẫn phải hiểu đây là hóa biểu này là hóa biểu không có dấu gì các bạn nhé. Hóa biểu này là hóa biểu không có dấu. Đấy, khi mà hóa biểu không có dấu thì nó sẽ là giọng gì. Đấy, thì sau này mình sẽ nói. Đấy, thì các bạn chỉ cần nhận biết là ở chỗ này đằng sau cái khóa son này là hóa biểu nhé. Đấy, hóa biểu. Tiếp theo là đằng sau hóa biểu là có cái số 44 này này. Đấy, cái chỗ này là người ta gọi là chỉ số nhịp các bạn nhé.
chỗ này gọi là chỉ số nhịp nhé. Thì cái chỉ số nhịp để làm gì? Khi các bạn chơi một bản nhạc này thì các bạn phải nắm được cái bài đấy, bài này nhịp bao nhiêu bao nhiêu bao nhiêu. Cái nhịp này rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ cho các bạn biết được là cái bài này hát như thế nào, chơi như thế nào, cái đoạn đấy chơi ra làm sao. Đấy, thì cái chỉ số nhịp này rất là quan trọng các bạn nhé. Trong ví dụ này mình đang để là 44 này, có nghĩa là bài này là cái khu nhạc này, cái bài này đang nằm ở nhịp 44 các bạn nhé, nhịp 44. Còn về chi tiết thì sau này mình sẽ nói sau. Đấy, thì các bạn chỉ cần nhận biết được mình đây là cái này gọi là chỉ số nhịp và đây là nhịp 44 các bạn nhé. Đấy, về tiếp theo thì đằng sau chỉ số nhịp thì mình sẽ bôi lên chỗ này. Cái này gọi là khuôn nhạc các bạn nhé. Đằng sau là khuôn nhạc, ô nhịp đấy các bạn nhé, mình xin lỗi. Cái này gọi là ô nhịp đấy các bạn nhé. Đấy, thì cái này đây trong cái khuôn nhạc của mình là sẽ có 3 ô nhịp. Đây là một ô nhịp, đây là một ô nhịp và đây là một ô nhịp. Đấy, các bạn thử nhận biết tại sao nhận biết đây là ô nhịp. Các bạn để ý đây là có một cái dấu gạch đây nhé, cái gạch này này. Đấy, cái gạch này người ta gọi là vạch nhịp các bạn nhé. Vạch nhịp này để dùng để làm gì? Vạch nhịp này để cho chúng ta biết được là cái vạch này sẽ kết thúc một cái ô nhịp. Đấy, nên là ô nhịp đây là ô nhịp thứ nhất, nó sẽ có vạch nhịp này để cho chúng ta biết kết thúc ô nhịp thứ nhất. Đây ô nhịp thứ nhất. Đấy, sau vạch nhịp này là ô nhịp thứ hai. Và chúng ta sẽ có cái vạch này để kết thúc ô nhịp thứ hai. Sau ô nhịp thứ hai chúng ta sẽ có ô nhịp thứ ba, và sau ô nhịp thứ ba chúng ta sẽ có một cái vạch đơn. Các bạn để ý nhé, chỗ này có 2 vạch liền. Một cái vạch đơn đầu tiên này, vạch đơn nhỏ nhỏ đầu tiên đứng trước này là vạch đơn này dùng để kết thúc cái ô nhịp thứ ba các bạn nhé, kết thúc ô nhịp thứ ba. Còn cái vạch mà to hơn đằng sau, cái vạch đen to hơn đằng sau này này, cái vạch này để kết thúc cả một cái bản nhạc các bạn nhé, đây là kết thúc bài nhạc. Nó sẽ dùng cái vạch đen to ở phía sau này các bạn nhé. Đấy, nếu mà chỗ này không có cái vạch đen to này thì các bạn có hiểu, có nghĩa là nó vẫn còn ô nhịp tiếp theo chứ nó chưa kết thúc cái bài này. Đấy, ví dụ mình sẽ tạo ra một cái nữa chẳng hạn, đây dùng 2 dòng. Đấy, đây chỗ này không phải là cái trên này không phải là 3 ô nhịp nữa, mà chỗ này mình sẽ có là 6 ô nhịp, 6 ô nhịp nhé các bạn. Đây cho dễ nhìn hơn. Đấy, 6 ô nhịp. Thì lúc nãy là cái vạch đen nó nằm phía trên này giống như thế này đúng không các bạn? Đây giống như một cái ô này dưới này. Đấy, thì này lúc này là kết thúc cái ô nhịp thứ ba, nó sẽ không có cái vạch đen to nữa, nó sẽ là một cái vạch đơn đấy các bạn nhé, cái vạch đơn. Đấy, thì là hết cái ô nhịp thứ ba. Sau nhịp thứ tư này, ô nhịp thứ 5 và ô nhịp thứ 6. Kết thúc ô nhịp thứ 6 bằng một cái vạch đơn nhỏ, và kết thúc cả bài này sau đấy luôn là một cái vạch đen lớn này. Đó. Đấy, vậy thì trong cái bài ngày hôm nay thì mình tổng kết lại là các bạn sẽ phải nắm được một số những cái thành phần này cho mình. Đầu tiên là khóa son, do là dòng cái thứ hai là nốt son. Đấy, tiếp theo sau khóa son là hóa biểu các bạn nhé. Hóa biểu các bạn đầu tiên các bạn chỉ nhớ cho mình cái thành phần đấy tên là gì thôi, nó gọi là gì đã. Mình còn về vấn đề đi sâu thì mình sẽ nói sau này. Đầu tiên cái sau là gọi là hóa biểu các bạn nhé. Sau khóa son là hóa biểu. Sau hóa biểu này là chỉ số nhịp các bạn nhé. Chỉ số nhịp. Đấy, chỉ số nhịp này. Để tiếp theo là ô nhịp đây, ô nhịp này. Đấy, vạch nhịp, đây là vạch nhịp này. Kết thúc một ô nhịp. Đấy, và vạch hết bài đây gọi là vạch hết bài các bạn. Cái vạch đen to cuối cùng này, vạch này là vạch hết bài. Đấy, vậy nên trong bài ngày hôm nay mình chỉ yêu cầu các bạn nắm được những cái thành phần đơn giản như vậy đây. Thực ra là những cái thành phần đấy đơn giản nhưng nó lại cực kỳ quan trọng. Đấy, các bạn rất là dễ nhớ. Đấy, video của mình hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo, và đừng quên chia sẻ video cho mình nhé. Xin cảm ơn các bạn. Xin chào.